Và chúng ta đến với bài 3. Bài 3 đó là chúng ta phải hiểu về TikTok. Tại vì sao ạ? Nó giống như kiểu là TikTok nó giống như một cái chợ đấy các bạn. Và chúng ta là người bán hàng, chúng ta là những cái sạp hàng ở chợ, và khách hàng ấy là những người mà đến mua hàng. Chẳng qua ở đây là họ đến mua gì? Họ muốn mua nội dung. Họ đến mua những nội dung một cách miễn phí nhé các bạn nhé. Miễn phí, họ không phải trả tiền. Vậy thì khi chúng ta đến một cái chợ và chúng ta là người bán hàng, theo các bạn chúng ta phải hiểu rõ về cái chợ như thế nào. Chúng ta phải hiểu rõ chủ đầu tư của họ là ai, cách họ kiếm tiền như thế nào, cách họ vận hành như thế nào, họ mong muốn được cái lợi gì từ chúng ta, và khách hàng cần gì chúng ta. Thì đây là một cái tư duy mà không cái khóa nào có thể dạy các bạn đâu. Khóa này tôi giới thiệu qua thôi. Còn nếu mà các bạn muốn học chi tiết thì các bạn phải học một khóa nâng cao hơn. Nhưng mà phải giới thiệu để các bạn có một cái góc nhìn tổng thể. 3. Đó là hiểu về TikTok. Chính là hiểu nơi mà chúng ta xây kênh này. Cái này rất quan trọng nhé. Vậy thì cái đơn giản thôi, TikTok sinh ra là một nền tảng nội dung ngắn. Nó giống như kiểu Instagram ngày xưa đấy. Instagram ngày xưa nó là đi theo câu chuyện chụp ảnh xong up luôn, còn TikTok là quay xong đẩy luôn. Nhưng mà ảnh thì dần dần người ta không muốn xem nhiều nữa, và người ta muốn xem nội dung kiểu sinh động hơn, thì video lên ngôi. Và TikTok rất nhanh, họ đã trở thành một cái thế lực cạnh tranh trực tiếp đến YouTube và Facebook. Thì cái lõi của TikTok vẫn là nền tảng đề xuất nội dung ngắn. Và chúng ta là những người bán nội dung ngắn trên cái chợ này. Chúng ta vào cái chợ này để chúng ta bán nội dung ngắn. Và khách hàng đến đây là gì? Và khách hàng muốn mua nội dung ngắn để làm gì? Giải trí. Vậy thì thằng TikTok nó kiếm tiền kiểu gì? Chúng ta phải quan tâm nhé. Không thằng nào mở chợ ra miễn phí các bạn. Chẳng thằng nào làm miễn phí cho thằng nào cả. Chúng ta làm miễn phí cho người xem đúng không? Chúng ta mong muốn nhận được cái gì? Còn thằng TikTok mà nó làm miễn phí cuộc chơi cho cả hai thằng thì nó mong muốn cái gì? Chúng ta phải hiểu rõ nhé. Không hiểu rõ thì còn lâu chúng ta mới làm với nó. Vậy thì thằng TikTok này nó mong muốn điều gì? Thứ nhất, nó mong muốn bản chất mà cái gì rằng phải là kiếm tiền đúng không các bạn? Vậy thì để kiếm được tiền thì nó làm những hành động gì? Thứ nhất, đó là bán quảng cáo. Thứ hai, đó là ăn doanh thu hoa hồng của các seller. Bản chất nó là TikTok Shop đấy ạ. Và đây là 2,5% trên doanh thu tổng. Thứ ba ấy, còn nha các bạn nhé, nó là đến từ những hoạt động mua bán vật phẩm. Tặng idol. Cái này các bạn đã nghe rồi đúng không ạ? Ví dụ chúng ta mua hoa hồng ấy, để chúng ta tặng cho những phiên livestream. Thì việc như thế thì idol của chúng ta chỉ nhận được 3 phần thôi. Còn 7 phần thuộc về TikTok ạ. 7 phần là của TikTok. Đây là những cách TikTok kiếm tiền nha các bạn nhé. Ngoài ra còn nhiều hoạt động khác nữa. Mà để bán được cái này ấy, thì hoạt động nhiều nhất vẫn đang là thằng này. Nhưng mà làm sao để TikTok có thể làm được cái này? Thì bắt buộc TikTok phải có một thứ. Đó là một thứ cái lõi của cách mạng công nghệ 4.0. Nó là Big Data và AI. AI của TikTok rất thông minh các bạn ạ. Thông minh một cách khủng khiếp. Đơn giản thôi, mọi người nghĩ mọi người lên TikTok chỉ để lướt giải lao khoảng 15 phút. Nhưng mà sau khi chúng ta tắt máy, chúng ta phát hiện là chúng ta đã nằm ở đây 2 tiếng rồi. Thế thì điều gì làm chúng ta cuốn như thế? Bản chất chính là cái người điều phối nội dung đến cho chúng ta. Nó mà ăn đi. Và chúng ta cứ ăn hoài và chúng ta quên thời gian luôn. Dẫn đến việc là chúng ta ở lại nền tảng 2 tiếng. Và 2 tiếng nó vô tình nó tạo ra một cái big data khổng lồ về hồ sơ của chúng ta. TikTok nó sẽ biết bạn đang là người có tính cách như thế nào, bạn thích xem dòng nội dung nào, thì bạn thuộc về tuýp người như thế nào. Cái tuýp người như thế thì họ thích mua cái hàng gì. Và định hướng của TikTok là trở thành gì ạ? Một nền tảng thương mại điện tử thay thế Shopee, Lazada hay là Tiki. Tham vọng nó rất lớn. Nó vừa là mạng xã hội, nó vừa mong muốn trở thành một cái sàn thương mại điện tử. Đây là một cái chiến lược khổng lồ của nó. Vậy thì để làm được cái đấy thì cái gì? Bắt buộc nó phải có một big data và một AI thông minh. AI của TikTok thì thông minh gần như hàng đầu hiện nay rồi. Nó quá thông minh luôn.
chúng ta không phải phàn nàn gì về hai thằng khốn nạn này nữa. Rồi, thì đây là những cái thứ mà giúp TikTok có thể kiếm được tiền từ người dùng, từ những cái đối tác mua quảng cáo của TikTok. Đó, thì đây là cách TikTok kiếm tiền. Và khi chúng ta hiểu điều này ấy, thì nhiệm vụ chúng ta làm gì ạ? Là tăng cái con Big Data này lên. Tăng nó lên. Big Data không phải là số lượng user sử dụng nhé, mà nó là thời gian, dữ liệu, hồ sơ cá nhân hay tất cả mọi thứ liên quan đến user đấy. Vậy thì làm sao để có Big Data lớn? Đó là việc người dùng phải ở lại nền tảng lâu nhất có thể. Ở lại lâu thì chúng ta sẽ biết tính cách họ như thế nào, đúng không ạ? Họ xem càng nhiều thì càng rõ về chân dung của họ. Còn họ chỉ có xem một cái họ lướt đi thì con AI có thông minh đến mấy nó cũng không có dữ liệu đầu vào để nó phân tích, để nó biết xem khách hàng ấy là tuyếp nào, họ thích cái gì, họ mong muốn nội dung gì. Dựa vào cái chân dung khách hàng ấy thì nó càng nét càng lớn, đồng nghĩa con AI nó càng có những dữ liệu đầu vào. Dữ liệu đầu vào càng tốt thì nó quay lại nó phân phối nội dung càng chuẩn. Vậy thì nhiệm vụ của mình là gì? Mình là người sáng tạo nội dung. Thì mình phục vụ thằng nào ạ? Phục vụ cái thằng khách hàng miễn phí. Thì ở đây tôi có giới thiệu với mọi người một cái tư duy tổng thể, đó là mối quan hệ ba bên. Đó là thằng chủ chợ, thứ hai là thằng người bán, thứ ba là thằng người mua. Đây là mối quan hệ đấy. Cái thằng chủ chợ này tạo ra một cái chợ, tạo ra sân chơi để thằng bán tìm đến thằng mua, đúng không ạ? Vậy thì cái thằng mua này chính là người xem miễn phí. Vậy thì để cái chợ này đông ấy, thì bắt buộc người mua phải nhiều thì người bán mới tìm đến. Nhưng mà muốn người mua đến nhiều thì bắt buộc phải có nhiều người bán. Thì đây là mối quan hệ hai bên, đúng không ạ? Chợ càng to thì càng nhiều người đến mua, và càng nhiều người đến mua thì càng nhiều người muốn tìm đến để bán hàng, vì họ tin là ở đây bán được hàng. Vậy thì thằng chủ chợ nó tạo ra một cuộc chơi đấy. Vậy thì nó mong muốn điều gì ạ? Thằng người bán này thì mong muốn thằng người mua xem mình, thằng người mua thì mong muốn thằng người bán cho mình nhiều nội dung để xem này. Và thằng chủ chợ này mong muốn điều gì ạ? Mong muốn thằng người mua này ở lại chợ nhiều nhất. Ở lại nhiều nhất. Còn thằng chủ chợ này mong muốn gì? Thằng người bán, mày phải sáng tạo nhiều lên, mày phải đẻ nhiều nội dung cho tao, đúng không ạ? Để làm sao? Để giữ chân thằng người mua. Chỉ có thằng này không tạo ra nội dung nhá, mà thằng này tạo ra hàng, tạo ra nội dung và tạo ra hàng hóa. Còn thằng này chỉ là một cái thằng tạo ra một cái sân chơi để hai thằng khốn nạn này gặp nhau. Vậy thì chúng ta phải rõ mối quan hệ này. Vậy thì thằng chủ chợ này nó sẽ có một cái luật chơi của nó, luật chơi riêng, và nó yêu cầu bắt buộc thằng khốn nạn này phải ở lại và hiểu đúng luật của tao, nếu không mày lướt đi. Còn thằng người dùng này mới là thằng ưu tiên số 1 của nó. Thằng này nó giống như tay trái với tay phải. Tay trái chặt một tay đi thì tay này cũng mất. Nên là hai tay này nó sẽ hỗ trợ nhau càng ngày càng lớn mạnh. Và nhiệm vụ của chúng ta hãy quan tâm thằng này nhiều nhất. Vì thằng này ấy, mà có hấp dẫn được thằng này thì thằng này nó sẽ tạo điều kiện để cho thằng này được nhiều người biết hơn. Vì thằng này đang làm gì ạ? Đang giúp nó giữ chân người dùng. Thì đương nhiên nó phải ưu tiên cái thằng bán tốt nhất hoặc là người dùng tốt nhất. Nó giống cái này, doanh thu của TikTok Shop này. Vậy thì để làm sao TikTok Shop, TikTok có nhiều doanh thu nhất, đó là phải ưu tiên thằng nào bán giỏi nhất. Thế nên các bạn đừng bao giờ có một cái thắc mắc hay là một cái chửi với TikTok, đó là tại sao cái phiên livestream của Phạm Thoại hay là của Hà Linh lúc nào cũng hàng trăm hàng nghìn người xem. Tại vì nó bán hàng tốt nhất các ông ạ. Ví dụ nếu là các bạn là chủ đi thì các bạn ưu tiên thằng nào bán hàng cho các bạn nhiều nhất, đúng không? Đơn giản thôi, chứ không thể nào đưa cho những cái thằng mà nó livestream nhưng mà nó bán hàng kém. Thì đương nhiên phải ưu tiên cho thằng bán mạnh nhất chứ, đúng không bạn? Thì nó mới tăng được cái doanh thu này của nó lên. Đấy là cái thuật toán rõ ràng nhất. Thế nên là khi mà mấy cái đứa khốn nạn đấy nó mà livestream nó hút hết tất cả người xem đi, né nó ra. Đơn giản thôi, né cái lúc nó livestream thì tránh voi chẳng xấu mặt ai. Lúc ấy chúng ta đi nơi khác hoặc chúng ta làm sáng tạo nội dung. Đó, đừng cạnh tranh với nó, không cạnh tranh được đâu. Trừ khi các bạn nâng tầm, các bạn lên level số top 10 thì may ra có cửa các bạn nhé. Tại vì các bạn có cam kết được doanh thu với chúng nó đâu, nó phải ưu tiên thằng nào nhiều tiền nhất chứ. Đấy, tôi nói nhanh về mối quan hệ ba bên để chúng ta hiểu rõ chúng ta là ai, chúng ta cung cấp cái này hay là quan tâm cái này. Cái này phải là quan tâm hàng đầu này, vì thằng này đem lại giá trị cho thằng này.
Đấy, và khi chúng ta thỏa mãn được thằng này thì thằng này bằng mọi cách phải giữ chân thằng này lại. Yên tâm đi. Đó. Vậy thì chúng ta cùng nhau sang bài thứ tư nhé. Bài thứ ba chúng ta kết thúc ở đây. Để tiếp rõ xem là bây giờ chúng ta làm thế nào để có thể thu hút thằng này. Vâng, cảm ơn các bạn. Thuật toán của YouTube ưu tiên những video có nhiều like. Nếu các bạn thấy video thực sự hữu ích với mình, hãy cho mình xin một like để ủng hộ và chia sẻ video này với những người bạn thực sự là đang cần. Cảm ơn.